Dù mẹ sao mà đẹp trai dữ trời. Má mới sắm bộ đồ Tết ưng ý dễ sợ luôn. Ê má gái đâu dữ vậy? Chết con đĩ mẹ không được chỉnh lại mới được. Đó, má vuốt tóc lên cái đẹp trai giống Hàn Quốc đâu mới được đó. Chưa, con cái lồn má được cặp kính lên cái mẹ em rụng trứng luôn nè. Đó, chết mẹ em nhìn mình dữ rồi. Không được, mình phải làm giá mới được. Đù, má còn nhìn nữa kìa. Má đi đâu hết trơn rồi trời. Quái cái lồn đụ má đi hết trơn luôn. Má cái đây ngồi kiếm gái rồi cho gái nhìn đồ nó đi hết trơn. Không có ai hết trơn. Ngồi sáng giờ tóc khô hết trơn luôn. Vuốt tóc lại cho đẹp trai để coi. Biết đâu có người yêu sao. Rồi luôn. Đụ má 3 giờ mấy không có ai chứ. Ngồi đây làm cặt như thế đụ mẹ về ngủ luôn.